có bao giờ bạn tự hứa với bản thân rằng ngày mai mình nhất định sẽ thức dậy sớm để tập thể dục, ngày mai mình sẽ tập trung làm việc, không lướt điện thoại nữa? Thế nhưng khi tiếng chuông báo thức của ngày mai vang lên, bạn lại tặc lưỡi bấm nút hoãn thêm 5 phút, rồi 10 phút, và cuối cùng là ngủ quên đến trưa. Bạn mở mắt ra với một cảm giác tội lỗi, dằn vặt. Nhưng rồi để khỏa lấp sự khó chịu đó, bạn lại cầm điện thoại lên, lao vào những video ngắn, những trò chơi điện tử hàng giờ liền. Một ngày trôi qua trong sự vô vị, và bạn lại tiếp tục hẹn vào ngày mai. Sự lười biếng và trì hoãn không chỉ là một thói quen xấu về mặt quản lý thời gian, mà dưới góc nhìn của tâm lý học và Phật giáo, nó là một loại bệnh của tâm thức. Chúng ta trì hoãn không phải vì chúng ta thiếu thời gian, mà vì chúng ta đang trốn chạy những cảm giác khó chịu, áp lực của công việc trong thực tế. Bộ não của con người luôn có xu hướng tìm kiếm những phần thưởng ngắn hạn, dễ dàng như một cái lướt màn hình để nhận lấy hạnh phúc tức thời. Chúng ta vô tình biến mình thành những con nghiện của sự thoải mái giả tạo. Bạn nuông chiều bản thân trong hiện tại, nhưng thực chất bạn đang vay mượn tương lai của chính mình để trả giá cho sự lười biếng đó. Nhà Phật gọi đây là trạng thái giải đãi, một trong những chướng ngại lớn nhất trên con đường phát triển của một con người. Một tâm hồn giải đãi giống như một vũng nước tù đồng, không có dòng chảy. Lâu ngày sẽ trở nên hôi thối và sinh ra những mầm bệnh của sự tự ti, lo âu và trầm cảm. Để hiểu được làm thế nào để vượt qua sự lười biếng mà không rơi vào trạng thái kiệt sức, chúng ta hãy cùng quay ngược thời gian về hơn 2,50 trước, lắng nghe một câu chuyện sâu sắc từ kinh điển Phật giáo về tôn giả Srona. Srona vốn là con của một gia đình đại trưởng giả vô cùng giàu có. Từ nhỏ, ông sống trong nhung lụa, chân không chạm đất, tai chỉ nghe tiếng nhạc cung đình. Đặc biệt, Srona là một bậc thầy gãy đàn thập lục tài hoa. Sau khi xuất gia theo Đức Phật, với tâm thế của một người muốn thành đạo thật nhanh, Srona đã lao vào tu tập một cách cực đoan. Ông đi kinh hành đến mức bàn chân rớm máu. Ông nhịn ăn, nhịn ngủ, ép xác mình vào một kỷ luật thép đầy khắc nghiệt. Thế nhưng, dù đã nỗ lực đến kiệt quệ cả thể xác lẫn tinh thần, Srona vẫn không tìm thấy sự giải thoát. Tâm trí ông càng lúc càng rối loạn và đầy hoài nghi. Ông thất vọng và có ý định muốn hoàn tục, trở về cuộc sống giàu sang trước đây. Biết được tâm ý đó, Đức Phật đã đến gặp Srona và ân cần hỏi: Srona, trước khi xuất gia, ông là một người gãy đàn rất giỏi phải không? Srona bạch: Dạ vâng, bạch Đức Thế Tôn. Đức Phật hỏi tiếp: Vậy Như Lai hỏi ông, khi dây đàn của ông bị căng quá mức, tiếng đàn nghe sẽ như thế nào? Srona trả lời: Bạch Thế Tôn, nếu dây đàn căng quá, tiếng đàn sẽ bị chói, gắt và dây sẽ rất dễ bị đứt. Vậy nếu dây đàn bị chùng quá thì sao? Đức Phật lại hỏi. Srona đáp: Nếu dây chùng quá, đàn sẽ không phát ra âm thanh, hoặc âm thanh sẽ rất trầm đục, không thể thành nhạc được ạ. Đức Phật mỉm cười gật đầu và dạy rằng: Cũng vậy, này Srona, việc tu tập hay việc rèn luyện bản thân
cũng như dây đàn vậy. Tinh tấn quá mức sẽ dẫn đến phóng dật, mệt mỏi và bỏ cuộc. Nhưng lười biếng, buông lung quá mức sẽ dẫn đến trì trệ, dậm chân tại chỗ. Chỉ khi nào ông giữ được tâm mình ở mức trung đạo, không quá căng, không quá trùng, lúc đó tiếng đàn cuộc đời ông mới phát ra những âm thanh vi diệu nhất. Nhờ lời chỉ dạy đó, Srona đã hiểu ra bài học về sự cân bằng. Ông không còn ép sát mù quáng, cũng không buông lung lười biếng. Ông thiết lập một kỷ luật vừa vặn với bản thân, kiên trì và đều đặn mỗi ngày. Và không lâu sau đó, ông đã chứng quả A-la-hán. Từ câu chuyện của tôn giả Srona, chúng ta nhìn nhận lại khái niệm kỷ luật tự thân dưới góc nhìn Phật Pháp. Trong đạo Phật, kỷ luật không phải là sự trừng phạt, gông cùm hay ép uổng bản thân một cách cực đoan. Kỷ luật chính là hạnh tinh tấn, một trong 6 ba la mật, nghĩa là sự nỗ lực kiên trì, bền bỉ, làm những việc đúng đắn một cách đều đặn, không bỏ cuộc. Tinh tấn được chia làm hai mặt: đoạn trừ cái ác, phát triển cái thiện. Áp dụng vào đời sống hiện đại của giới trẻ, tinh tấn chính là việc bạn dũng cảm cắt bỏ những thói quen xấu đang tiêu tốn phước báu và thời gian của bạn, như lướt mạng xã hội vô bổ, thức khuya, ăn uống vô độ, trì hoãn công việc. Đồng thời, tinh tấn là việc gieo trồng và nuôi dưỡng những hạt giống tốt lành. Đọc sách, học tập, nâng cao kiến thức, rèn luyện thân thể và giúp đỡ mọi người xung quanh. Nhiều bạn trẻ ngày nay bị ngộ nhận giữa kỷ luật và hành xác. Các bạn nhìn thấy những video tạo động lực trên mạng, liền lập tức lên một thời khóa biểu dày đặc: ngủ 4 tiếng một ngày, học 12 tiếng liên tục, cắt bỏ hoàn toàn mọi thú vui. Bạn làm được như vậy trong 2 ngày đầu nhờ vào ngọn lửa động lực nhất thời. Nhưng đến ngày thứ 3, khi năng lượng cạn kiệt, chiếc dây đàn bản thân bị kéo căng quá mức, bạn sẽ bị sụp đổ hoàn toàn và rơi lại vào cái vũng lầy của sự lười biếng cũ, thậm chí còn tệ hơn trước. Đó là sự tinh tấn mù quáng, thiếu trí tuệ. Kỷ luật tự thân đích thực là một hành trình dài hạn, nơi bạn đóng vai trò là một người thợ chỉnh dây đàn tài hoa. Biết khi nào cần đẩy mạnh nỗ lực, khi nào cần cho tâm hồn nghỉ ngơi trong chánh niệm, để giúp bạn chuyển hóa từ một người lười biếng hay trì hoãn thành một người kỷ luật, tự tại. Nhà Phật đưa ra các phương pháp thực hành rất cụ thể mà bạn có thể áp dụng ngay ngày hôm nay. Bước 1. Quán chiếu sự, vô thường và cái chết. Sự lười biếng sinh ra là vì bạn nghĩ rằng mình còn rất nhiều thời gian, ngày mai làm cũng chưa muộn. Nhưng Đức Phật dạy, mạng sống của con người chỉ dài bằng một hơi thở. Hãy tự hỏi bản thân, nếu ngày mai mình phải rời bỏ thế gian này, liệu mình có muốn dành những ngày cuối cùng để lướt điện thoại một cách vô nghĩa không? Nhìn thẳng vào sự vô thường của cuộc đời sẽ giúp bạn giật mình thức tỉnh, trân trọng từng phút giây hiện tại để làm những điều có ích. Bước 2. Áp dụng quy tắc dây đàn trung đạo, chia nhỏ mục tiêu. Đừng bắt bản thân phải thay đổi 180 độ ngay lập tức. Nếu bạn đang lười biếng, hãy bắt đầu kỷ luật từ những việc nhỏ nhất. Thay vì học 4 tiếng, hãy cam kết ngồi vào bàn học tập trung 25 phút không điện thoại.
Thay vì dậy từ 4 sáng, hãy dậy sớm hơn, mọi khi 15 phút. Hãy để cơ thể và tâm thức của bạn thích nghi từ từ với kỷ luật. Kỷ luật là sự lặp đi lặp lại một việc nhỏ một cách vĩ đại, chứ không phải là một việc vĩ đại rồi bỏ cuộc. Bước 3. Thực hành chánh niệm trong từng hành động. Khi bạn định trì hoãn, hãy dừng lại và quan sát cái cảm giác lười biếng đang trỗi dậy trong tâm mình. Đừng phán xét nó, chỉ cần nhìn nó. Tâm lười biếng của mình đang xuất hiện. Hãy hít một hơi thật sâu, đếm từ 1 đến 5 và lập tức đứng dậy hành động. Đừng để tâm trí có cơ hội suy nghĩ và đưa ra những lời biện hộ lý do. Khi bạn làm việc gì, hãy trọn vẹn với việc đó. Khi học, chỉ biết có học. Khi làm, chỉ biết có làm. Sự tập trung cao độ đó chính là chánh định. Và từ chánh định, phước báo và trí tuệ của bạn sẽ được khai mở. Có một câu nói rất hay của các bậc hiền triết: kẻ lười biếng là nô lệ của ham muốn, còn người kỷ luật mới là bậc tự do đích thực. Nhiều người nghĩ rằng sống buông thả, thích gì làm nấy mới là tự do. Nhưng thực chất, họ đang bị giam cầm trong nhà tù của các thói quen xấu, bị thao túng bởi cảm xúc và dục vọng của chính mình. Khi bạn vượt qua được sự lười biếng, khi bạn đã rèn luyện được cho mình một hành tinh tấn vững vàng, bạn sẽ cảm nhận được một nguồn năng lượng tự tại vô bờ bến. Bạn không còn sợ hãi trước những thử thách của cuộc sống, vì bạn biết rằng mình có đủ sự kiên trì để đi xuyên qua nó. Bạn không còn bị dằn vặt bởi cảm giác tội lỗi sau mỗi ngày trôi qua, bởi vì mỗi ngày của bạn đều là một viên gạch thiện lành được đặt xuống để xây nên tòa tháp phước báu của tương lai. Cuộc đời này công bằng lắm. Không có một thành công nào, không có một sự bình an nào tự nhiên đến mà không trải qua quá trình rèn luyện, mài dũa. Đức Phật, trước khi thành đạo dưới cội Bồ Đề, cũng đã trải qua muôn vàn kiếp tinh tấn phụng sự, tu tập không ngừng nghỉ. Hôm nay, chiếc điện thoại, chiếc giường êm ái có thể cho bạn một niềm vui tạm thời trong vài phút, nhưng nó sẽ để lại một nỗi đau kéo dài nhiều năm. Ngược lại, sự kỷ luật, việc bước ra khỏi vùng an toàn có thể làm bạn khó chịu trong vài phút, vài ngày đầu, nhưng nó sẽ tặng cho bạn một cuộc đời rực rỡ và bình an trọn vẹn. Ngay sau khi video này kết thúc, bạn hãy đặt điện thoại xuống. Hãy nhìn lại sợi dây đàn của cuộc đời mình, chỉnh nó lại cho vừa vặn, bước đi những bước chân đầu tiên trên con đường của sự tinh tấn. Hãy nhớ rằng, bông hoa thành công của bạn không cần phải nở ngay lập tức. Chỉ cần ngày hôm nay bạn tiến bộ hơn ngày hôm qua 1%, vũ trụ đã và đang mỉm cười, ghi nhận sự nỗ lực của bạn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa,
góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.